Rồi mình đã may xong rồi, bây giờ mình sẽ giấu cái sợi đi ha. Cắt bỏ mấy cái dây này. Cái này thì chắc cũng không có cần làm gì nhiều, mình chỉ cần mối là như thế này thôi các bạn. Rồi cái phần này nào là mình phải may chung, mình phải ráp cái phần đáy túi vô rồi mình mới may lót được nha các bạn. Ở đây cái lót túi của mình nó sẽ có hai mảnh như thế này, nó bằng nhau nè, thì một mảnh có cái phần dây kéo á, thì mình sẽ may chung với cái phần thân sau nha. Cái mảnh có dây kéo này mình sẽ may chung với thân sau. Thì cái phần dư này các bạn cắt bỏ đi ha, tại vì nhiều khi mình sợ các bạn quên á, cho nên mình may hai cái miếng dài luôn, để các bạn lỡ mà có sai á thì các bạn có thể dùng miếng nào cũng được. Còn cái miếng thứ hai này thì các bạn sẽ may, mình sẽ ráp với cái phần đáy trước như vậy rồi mình mới may ha. Mà may thì một lát thì mình sẽ hướng dẫn sau nha. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cái phần thân sau trước. Cái này nè, đó, cái đáy này nó phải liền chung với cái phần thân á, chứ nó không phải là các bạn cắt ra đâu, các bạn cắt ra là bị hư nha. Còn cái phần thân thì để tăng cái độ dày, tại vì cái phần thân trước nó quá nặng đấy các bạn, cho nên là phần thân sau này mình sẽ may thêm hai cái miếng nhựa này vô luôn, để cho nó tăng cái độ dày, độ nặng thêm chút xíu, chứ nó không có nặng bằng cái kia đâu. Thì hai cái miếng này nó sẽ có cái độ co tự nhiên của miếng nhựa, các bạn hai cái các bạn úp vô như thế này cho mình ha. Các bạn nếu mà các bạn ngửa ra như thế này thì khi các bạn may thì làm cho sản phẩm của mình nó bị cong vậy. Còn nếu như mà các bạn úp vô thì cái miếng này bị hõm vô theo cái chiều này, nó sẽ không đẹp, cho nên mình sẽ úp hai cái này với nhau ha. Đó, mình may vô cái túi của mình thì mình cũng lựa ngay ở giữa nha các bạn. Khi cái miếng nhựa này là mình cắt nó cũng không có đều á, cho nên quan trọng là mình làm sao cho bốn mấy cái lỗ này nè nó song song với nhau là được ha. Còn cái này thì xê dịch chút xíu qua lại cho nó hai bên nó cân đối với nhau, nó nằm ở giữa cái túi, nó không có bị cản cái đường may. Một lát thì mình sẽ may cái lót ở đây theo cái đường mình móc nè, cho nên là khi mình may cái này nó phải nằm ở phía trong của sản phẩm nha. Thôi khỏi buộc làm cái gì, tại vì cái lỗ này nó quá to. Khi mình may ở trên đây sản phẩm của mình thì các bạn nhớ là mình sẽ đi cái đường chéo như thế này nè, để cho nhìn ở ngoài vào thì không có biết là mình may cái gì vô đây ha.
Rồi xong các bạn đi cái kim hơi xéo cho mình đó, hướng chéo như thế này để mình qua được cái lỗ bên đây nha. Cái sợi dây này mình chừa hơi dài để một lát nữa mình sẽ buộc nối lại á. Không được biết đủ không ta, cái sợi dây mình cắt hơi ngắn. Cái này chắc mình nghĩ đi thêm một đường nữa đi cho chắc. Ví dụ như cái đường chéo của mình sắp đi tới đây thì nó sẽ bị ấy á, cho nên là mình sẽ luồn ở phía dưới cái mũi thêu của mình nha các bạn. Ví dụ cái đường chéo đó nó không có nằm cùng chiều á thì các bạn luồn ở dưới cái mũi thêu nha. Này hơi khó ha, cái mũi mình luồn lại nó hơi khó rồi nè. Rồi tạm tạm vậy thôi, nếu như mà mình làm xong á, mình quay lại mình thấy sản phẩm mình chưa ưng ý thì mình sẽ sửa tiếp nha các bạn. Nó bị kéo xuống dữ rồi. Mình đừng có kéo xiết quá, tại vì cái mũi của mình nó đi nó hướng nó hơi bị chéo á các bạn, cho nên là nó sẽ bị làm sản phẩm của mình nó bị kéo xuống phía dưới xíu. Mình mới vừa nghĩ ra một cách, tại vì cái lỗ ở trên này nó hơi cao á các bạn, cho nên là mình xỏ xong rồi mình sẽ quay về cái chỗ cũ nha. Mình xỏ lần đầu mình sẽ quay về chỗ cũ để cho nó cố định cái phía bên đó. Tiếp theo cái đường mới nè, mình sẽ xỏ đi, nhưng mà mình xỏ nó hơi chệch cái lỗ đó một xíu, hơi xa xíu, hơi chéo qua bên đây, tại vì cái này nó hơi xa mà. Bây giờ mình như vậy nó sẽ gần với cái chỗ này hơn nè. Đó, như vậy thì mình sẽ không có đi đảo lại một lần nữa nha. Cái này nó có độ co giãn hơn, cho nên là cái mình cảm thấy là nó không được cố định sản phẩm cho lắm. Mỏi tay luôn á trời. Rồi như vậy là
tạm ổn ha. Buộc dây ở đây luôn. Hồi nãy sao mình không buộc ta? Tại nhiều khi mình thấy là cái mũi mình sau khi mình ráp với phần thân sau xong á, mình cảm thấy nó chưa có được cứng, nó chưa được siết cho lắm á. Buộc dây thì mình nghĩ nó êm hơn á. Thôi xỏ thêm một lần nữa đi cho nó nhiều cảm giác nó chắc hơn. Thường là mấy cái sợi này mình buộc từ 3 mối trở lên, tại mình thấy 2 mối là tụi nó hay bị dột đó các bạn. Mà buộc nhiều quá thì sợ may lót một lát nữa cái nó cộm lên trên cái phần lót nó không đẹp ha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quai nha. Móc quai thì các bạn sẽ dùng cho mình cái kim móc 2.5mm ha. Cái túi này mình dùng tới 3 cái size kim móc nè. Quai này móc thì nó đơn giản lắm các bạn, nhưng mà có cái là khi mà ráp á, thì nó hơi lu bu chút xíu ha. Thì mình sẽ cố gắng hướng dẫn kỹ để các bạn có thể dễ làm hơn. Đầu tiên các bạn sẽ gầy cho mình 5 mũi bính nha. Sợi dây này mình chừa cũng không cần quá dài nha các bạn. Rồi, mình sẽ móc cái kiểu mũi giả đan, nhưng mà mình ghi ở trên màn hình là mũi X đó, là thì các bạn kiểu tạm tạm vậy đi ha, tại vì mình không biết ký hiệu này là chữ gì đâu. Rồi bây giờ các bạn sẽ một hàng của nó thì sẽ có một hàng đi với lại một hàng trở lại nha. Cái mũi số 5 thì mình đã có chân kim rồi, mình không có gầy, đó là sát cái chân kim nè. Các bạn sẽ gầy từ mũi số 4 trở lên, các bạn kéo lên cho mình, giữ cái chân kim như thế này ha. Rồi mũi số 3, mũi số 2, mũi số 1. Đó, các bạn nhìn thấy trên kim của mình là có 5 mũi nha. Rồi để cái kết thúc cái hàng này thì mình sẽ móc ngược trở lại. Thì cái mũi bìa này mình chịu móc qua một mũi bìa thôi nha các bạn. Một nè. Đó. Mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc vừa mũi thứ hai phía trong này với lại cái mũi ở ngoài này luôn ha. 2. Mũi thứ ba làm tương tự. 3, 4, 5. Như vậy là mình đã xong một hàng. Thì các bạn thấy sau khi xong một hàng nó sẽ có 5 cái đường dọc như thế này ha. Cái mũi số 5 này nè, luôn lúc nào nó cũng có sẵn trên kim á, cho nên mình không có cần phải gãy mũi lên. Mình gãy từ cái mũi số 4 trở đi á, thì các bạn nhìn thấy cái đường dọc nè, các bạn chọt kim vô, kéo qua cho mình. Rồi mình sẽ kéo trở lại nha. Như vậy là mình đã xong hàng số 2 rồi. Bây giờ mình sẽ móc thêm hàng số 3 cho các bạn nhìn quen ha. Đó, chọt cái kim vô trong cái mũi dài dài ở phía trước mặt đó, kéo lên. Rồi móc ngược trở lại. Đơn giản như vậy thôi nha các bạn. Thì cái chiều dài này thì các bạn sẽ móc cho mình khoảng 106 hàng nha. Từ 106 hàng. Cái này là còn tùy theo cái tay mình móc siết hay lỏng, hoặc là do cái sợi đó các bạn. Cái sợi này nhiều khi nó không có đều cái kích cỡ đó, cho nên có thể là nó sẽ lúc to lúc nhỏ. Thì cái sản phẩm mình có thể nó sẽ bị dài ngắn khác nhau á. Thì lúc đó thì các bạn tới đó thì mình sẽ
tính tiếp nha, mình sẽ nói tiếp, hướng dẫn các bạn cách để mình cắt cái miếng canvas cho nó phù hợp với cái chiều dài của quai mình ha, hoặc là mình có thể móc thêm hay là mình bớt hàng tùy ý mình nha. Ở đây là mình đã móc xong 106 hàng ha. Bây giờ mình đo thử xem á, là của mình dài bao nhiêu nha các bạn. Tại vì nhiều khi mình móc nó không có cố định cái độ lực tay á, với lại cái sợi nó to nhỏ khác nhau, cho nên nhiều khi nó hay ra cái kích thước khác nhau ha. Cái này nó tầm khoảng 53 cm nha các bạn. 53 cm. Cái này mình đánh dấu là để mình đếm một khoảng gì là 20 mũi, 20 hàng nè. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị mình ráp cái khoen nha. Tại bây giờ mình móc xong á, cái bây giờ á, mình hay quên đó các bạn. Giờ đang kiểu loading lại xem là mình đã làm như thế nào. Thì cái quai này mình sẽ, lúc mà mình ráp thì mình sẽ úp hai cái mặt phải nó vô nhau như thế này nè ha. Nhưng mà mình phải luồn cái khoen nó vô trước rồi á mình mới ráp nha, để mất công tháo ra. Cái thứ hai nữa, sau khi ráp xong á thì cái khoen của mình á, cái phần này nè, cái phần trộn mối nối nó phải nằm ở dưới cái khoen nha các bạn, nằm ở dạ dưới á, của sản phẩm, nằm ở dưới như thế này. Ví dụ ha, nó phải nằm ở dưới như thế này nè. Khi mà mình đã hai cái đã nối lại với nhau á thì nó phải nằm ở phía dưới. Mất công mình để lộ cái đường may thì nó không đẹp thôi chứ không có gì. Thì như vậy mình sẽ tính cái bước tiếp á, là mình sẽ luồn cái khoen. Mình để cái khoen như thế này ha, mình lật ngược lại, lật ngược lại như thế này nè. Đó, đưa cái đầu khoen to vô trước nha các bạn. Tại cái đường đầu kia nó bị dướng cái sợi dây cho nên mình không thể nào mà mình luồn đầu đó, mất công mình sợi dây mình đang móc á, mình đâu có cắt được đâu các bạn. Nếu mà cái đầu này nó như vậy thì cái đầu này phải ngược lại ha. Cái này là xuôi chiều rồi, ngược lại. Cái này mình vẫn kiểu hơi rối rối á. Trước mắt thì mình sẽ đưa hai cái này đấu vô nhau đi, rồi từ từ rồi mình tính tiếp. Rồi ha, bây giờ mình tính tiếp. Cái này nhiều khi mới làm lần đầu thì nó hay bị rối á. Mình làm cái này là cái thứ ba thứ tư, giờ mình vẫn cái kiểu quay này mình làm lần thứ ba rồi mình vẫn quên. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng cái kim móc cho mình ha. Mình ở đây mình sẽ dùng mũi trượt để mình móc cái phần quai này. Các bạn sẽ móc qua cái hàng này nè, cái hàng số 1 của sản phẩm nha. Mình không có móc vô cái hàng mũi bính mà mình đã gầy trước đó, mà mình phải móc vô cái hàng số 1 nha. Rồi các bạn móc qua một mũi như thế này, rồi mình trượt tiếp những cái mũi còn lại, chứ mình không có móc lên mũi bính luôn á các bạn. Mình trượt tiếp cái lỗ cái bên đây. Các bạn ở đây mình có 5 mũi thì mình đã xong một mũi rồi. Thì ở bên đây các bạn nhìn thấy là 1 2 3 4, thì các bạn nhớ chọt cái kim vô cái mũi số 4 nha. Rồi mình kéo cái mũi trượt mình qua luôn. Tiếp theo mình làm tương tự ha, chọt vô mũi số 3, chọt cái mũi này qua luôn.
Rồi cũng móc cho mình mũi trượt luôn. Mũi trượt hay còn gọi là mũi giờ á. Rồi mũi số 5 là nó nằm ở ngoài bìa số 1 chứ. Ở đây cũng nằm ngay mũi ngoài bìa luôn ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ thử ha, kéo cái sợi dây này xa xa lên để nó bị tuột. Bây giờ mình sẽ lặt lại xem là cái quai mình, cái khoen quai mình đặt đúng không nha. Nếu mà mình xoắn nó ngược á, cái sợi dây mình nó nằm ở phía trong thì các bạn nhớ luồn cái sợi dây qua. Rồi mình kiểm tra xem cái khoen của mình nó nằm đúng cái vị trí không nè. Thấy có gì đó sai sai rồi, để mình bây giờ mình luồn qua thử ha. Đó, các bạn thấy không, cái phần này không hình như mình, cái phần này nó nằm ở dưới nhưng mà nó phải là nằm ở cái góc bên tay, bên đầu bên tay phải của mình. Tại vì mình thuận cái tay móc của mình là mình sẽ đây, từ đây mình bắt qua đây, mình móc dài qua đây. Cái này nó nằm bị ngược này, để xem là có chỉnh được không ha. Kéo cái khoen này được rồi nha các bạn. Đó, các bạn thấy là cái khoen này nó bây giờ nó đang nằm bên phía bên tay phải của mình, cái đầu khoen hướng qua bên tay trái nha. Đó, ok, bây giờ mình sẽ dùng kẹp, mình kẹp đỡ đây để mình làm cho các bạn xem, để cái này hơi rối á. Rồi bên đây cũng vậy luôn, một bên đúng là bên kia là đúng rồi ha. Đó, các bạn thấy là tại vì mình muốn cái sợi dây của mình nó nằm bên đây nè, khi mình sẽ móc một cái đường mũi trượt của trượt chạy qua đây, xong rồi mình lại trượt một hàng dài qua đây, chạy qua đây, chạy về đây. Còn nếu như mà nó nằm ở góc bên này thì nó sẽ nghịch tay của mình, cái sợi dây này nằm bên đây nó nghịch tay, mình móc bị ngược, mình làm không được ha. Cho nên mình phải bắt buộc nó cho nó qua bên phía bên phải, nhưng mà cái đầu bằng đây. Rồi trước khi mà mình móc, mình nên dùng cái kim băng để mình cố định các số mũi lại nha các bạn. Mình chỉ cố định một bên thôi, còn bên còn lại thì mình sẽ nhét canvas vô rồi mình mới cố định tiếp ha. Trước tiên thì các bạn sẽ xác định cho mình cái mũi số 1 mà mình đang móc nè. Các bạn sẽ đếm trừ lại cho mình cái phần mà móc mình lòng qua cái khoen này là 3 mũi ha, 3 hàng thì các bạn sẽ, đây là mũi số 1 ha, các bạn sẽ đếm là 1 2 3, bỏ 3 mũi này, các bạn sẽ móc đánh dấu vào cái mũi số 5 cho mình nha. 1 2 3. Cái đầu này nó hơi khó là tại vì mình có cái chỗ mối mà mình đã móc ráp ở trước đó đó các bạn, thì nó sẽ dễ bị dư mũi, cho nên các bạn phải đếm cẩn thận giúp mình ha. Còn cái phần bên này nó dễ nè, ở bên này cái mũi nó ngang qua thì các bạn sẽ dùng cây kim đánh dấu, các bạn đánh dấu ngang qua cho mình. Bên đây cũng vậy luôn, bên đây xem cái hàng số 1 nó ở đâu thì các bạn đánh dấu vô. Xem đủ cho mình là 3 mũi không nha, 1 2. Rồi để cho cái số mũi nó khớp với nhau thì mình sẽ đánh dấu từng đoạn nha. Ở đây bên đây mình đếm một đoạn về là tầm khoảng 8 tới 10 mũi ha. 2 4 6 8. Bên đây cũng vậy, 2 4 6
8 mình đánh dấu vô 2 4 6 7. Rồi ok, thì các bạn đánh dấu đến cái chỗ này thì các bạn cũng nhớ chừa cho mình cái phần để may quai là từ bên lọt lòng ở phía trong cái quai là 3 hàng, thì mình chừa lại đúng 3 hàng thôi, mình đánh dấu sát nó vô ha. Sau khi đánh dấu 8 mũi thì ở đây mình còn khoảng 5 mũi ở giữa nè các bạn, thì mình cứ dời cái kim đánh dấu cuối cùng cho nó sát vô, là khi móc là mình móc đến tận cái chỗ mình đánh dấu luôn á, còn 3 mũi là mình chừa cho cái phần khoen ha. Xong một cái. Rồi cái thứ hai là các bạn sẽ nẹp canvas vô cho mình. Canvas này để mình xem là mình đã dùng bao nhiêu ô nha. Ở cái quay trước là mình đã dùng 54 ô canvas nha, là 54 lỗ á các bạn. Nhưng mà không biết là cái này thì dài ngắn ra sao thì mình không biết, bây giờ mình sẽ đưa thử vô. Cái phần miếng nhựa này là mình cắt dư á, nó gần như là 60 ô á, cho nên là các bạn phải thử với sản phẩm của các bạn xong rồi các bạn cắt bớt cho mình ha, chứ mình không có cắt cố định cho các bạn trước được, tại vì tay móc mỗi người khác nhau mà, nếu mà cắt trước thì nhiều khi nó bị thiếu. Dư thì mình điều chỉnh nó sẽ dễ hơn ha. Ở đây mình thấy nó dư 3 ô nè. Ủa mà sao nó dài dữ ta? Mình cắt bớt từ từ ha. Vậy thế vẫn còn dư. Hình như do cái sợi màu đỏ này mình móc nó dày với các bạn, cho nên là nó sẽ dài hơn cái sợi màu kem mình đã móc trước đó. Mình cứ móc từ từ thôi, khi mà móc đến đây mà nó có dư nữa thì mình sẽ kéo ra mình cắt bớt nha các bạn. Bây giờ thì mình nhét vô, mình thấy nó vừa đụng cái khoen nào, mình nghĩ là chắc một lát nó có dư á, dư thì dễ hơn là thiếu mà. Rồi bây giờ cái phần đánh dấu còn lại các bạn sẽ nhìn từ bên đây, các bạn kéo qua bên đây, hàng chỗ nào thì các bạn kéo qua ha, các bạn đánh dấu vô cho mình đó. Tương tự như vậy các bạn làm hết luôn nha. Rồi sau khi mình đã cố định ha, thì bây giờ mình sẽ móc. Các bạn dùng cái kim móc các bạn kéo cái mũi của mình nha, coi chừng nó bị tuột ha. Rồi ở đây cái mũi này mình đã đại diện cho cái mũi số 1 bên đây rồi, thì mình chỉ việc mình kéo nó qua cái chỗ kim đánh dấu bên đây là được ha. Tại vì mình mà kéo nữa thì nó tùm lum công chuyện hết, cho nên là mình chỉ việc mình kéo nó qua bên cái mũi này là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ vừa móc ngay chân cái hàng này mà mình vừa chọt qua cái lỗ canvas luôn nha các bạn, để cái canvas của mình nó cố định tại cái đầu quai. Chỗ này nó hơi rối nùi ha. Trước tiên là các bạn sẽ dời cái mũi của mình xuống cái hàng phía dưới nha, hàng phía dưới này nè. Tại vì canvas này nằm ở dưới chứ không có nằm trên cái cột số 3 được. Các bạn móc cho mình một mũi dời. Rồi bây giờ mình đi thẳng hàng qua cái hàng cột dưới nha các bạn, không có đi hàng ở phía trên nha. Đây là mình chọt cho cái lỗ số 4 nè. Cái này kiểu như là nó không có cụ thể cái hàng lắm, cho nên là các bạn thấy cái mũi nào mà nó tương đương với lại cái lỗ nào mà tương đương với lại cái lỗ canvas ở phía dưới á, thì các bạn chọt xuống cho mình nha, chọt qua 2 lớp canvas luôn nha, chọt vô cái ô số 1. Rồi các bạn cũng sẽ ở bên phía mặt dưới này thì mình cũng chọt lên cái lỗ tương đương thôi, chứ nó cũng không có ngay cái lỗ của cái hàng lắm.
thì cũng làm kiểu như là tương đương được rồi các bạn, không cần phải chính xác nha. Các bạn kéo lên cho mình một mũi trượt nè. Rồi cái lỗ thứ hai các bạn làm tương tự nha, cũng nhớ chọt qua lỗ canvas luôn. Rồi ở đây mình nhớ là mình đã xác định được cái hàng nào rồi thì mình phải đi thẳng ngang cái hàng đó cho nó đẹp ha. Rồi mũi số 3. Mũi số 3 là mình tính theo cái đường mà mình móc canvas nha các bạn. Rồi đến đây ra ngoài thì các bạn trượt xuống cái ở dưới nha, tại mình đang đi hàng ở dưới mà, thì mình phải trượt xuống dưới đây nè. Rồi bây giờ mình mới trượt lên lại cái mũi cái chỗ kim đánh dấu ha. Đó. Bây giờ mình trượt lại cái mũi vừa rồi. Tại bây giờ mình chuẩn bị mình sẽ đi theo hàng thẳng mà. Lên trên đây để mình cố định cái phần khoen này thôi. Còn bây giờ cho nó sát vô á, bây giờ mình sẽ đi đường thẳng nha. Các bạn thấy là mình đang nằm trên mặt phải của sản phẩm nè, khoen của mình nó quay đúng chiều nè, chứ không có bị ngửa ra là coi chừng các bạn đang móc mặt dưới của cái phần quai á. Thì thường mặt dưới này cái mũi móc nhìn nó không đẹp thôi, chứ nó nếu ai để ý mới thấy á. Về cái độ hoàn thành thì nó vẫn sẽ hoàn thành, nhưng mà nhìn nó không có bắt mắt bằng mình làm đúng chiều ha. Cái này thì nó bằng số mũi nhau, cho nên mình cứ việc vậy mà mình đi tới thôi các bạn. Đi đến tới đầu chỗ đánh dấu này mình hướng dẫn các bạn tiếp nha, cách làm tương tự vậy luôn á. Khi móc đến đây thì mình thấy cái canvas của mình nó dư á các bạn, hình như nó dư một ô ha, nó chọt vô trong cái phần khoen rồi, cho nên mình nghĩ là mình cần cắt bớt nó ra. Cái gì cũng phải từ từ nha, lỡ cắt hư rồi cái kiếm cái thai nó hơi khó. Rồi mình sẽ móc lên cái mũi móc chỗ đánh dấu luôn ha. Xong sau đó mình móc trở ngược lại ha các bạn. Mình thì mình lười, chắc mình không có móc trở ngược lại đâu, mà mình đâm cây kim xéo xéo xuống đây luôn nè. Đâm cây kim xéo xéo xuống cái chỗ ngang với cái lỗ canvas mình á. Rồi mình bên đây cũng vậy luôn ha, nó cũng hơi xéo xuống á. Cái này móc không quen tay thì nó hay bị cái mũi nó trượt lên trượt xuống hoài, các bạn chịu khó các bạn làm cho quen ha. Rồi mình móc thẳng qua bên này. Cái này mình móc thẳng qua đây hoặc mình móc chéo lên cũng được nữa các bạn, 1-2 mũi thì nó không có ảnh hưởng lắm đâu. Thôi mình theo nguyên tắc thì mình cứ móc thẳng hàng, xong sau đó mình lên đây mình móc mũi giờ. Rồi bây giờ mình móc ngược lại ha, đi đường thẳng này. Rồi mình đi đến gần cuối rồi này các bạn. Mình sẽ móc luôn lên cái mũi chỗ đánh dấu luôn ha. Tự nhiên tháo kim móc xong tháo kim đánh dấu xong hết biết chỗ nào luôn cái tờ.
Cho nên mình hay móc đại lắm, tại hướng dẫn thì mình chỉnh chu với nó thiệt, chứ mình mà làm mình hay móc ẩu lắm, móc đại vô. Rồi mình cắt cái sợi dài vừa phải, kéo ra. Mình xỏ xuống dưới nha, xuống với mặt dưới của sản phẩm. Tự nhiên có cái sợi này nó không được đẹp. Bây giờ mình sẽ đi ngang qua. Rồi bây giờ mình sẽ đi dọc theo cái mũi móc của mình ha. Nói chung là các bạn sẽ giấu cái sợi thừa để không bị phát hiện thôi. Nhiều khi mình giấu cảm giác của mình là mình sợ là nó bị bung chỉ ra, cái mình giấu cũng kỹ lắm, tới lúc mà mình nhiều khi mình cần cắt ra thì mình không biết nắm mô, mình cắt đại thôi. Kỹ thì mình sẽ làm nó nhiều mũi hơn. Rồi cái sợi này mình cũng làm tương tự ha. Sợi này thì mình chỉ xỏ xuôi theo cái mũi kế bên này các bạn. Nhiều khi nó bị dướng chỉ nó sẽ khó kéo nha, nó bị sừ cái chỉ. Thôi xỏ thêm nhiêu được rồi. Rồi trước khi may dải lót thì các bạn nhớ lắp cái quai vô cho mình nha. Thường khoen mình sẽ cho thêm các bạn những cái con ốc dài như thế này nè. Các bạn thấy nếu như mà mình cần dùng thì mình dùng, còn không thì các bạn cứ tận dụng lại cái ốc trên khoen ha. Cái này thì để mình lắp thử xem là nó có vừa hay không. Để cái gì, cái này nó qua tới 2 lớp canvas cho nên mình không biết là cái con ốc của cái khoen á nó có vừa không, hay là nó bị ngắn á các bạn. Đây nhìn theo cảm giác là nó sẽ không vừa rồi. Như vậy thì mình sẽ dùng cái ốc dài cho thêm á. Cái khoen này mình nghĩ là các bạn lắp ở phía mặt sau của dải lót cũng đẹp luôn á, mà thôi đi mất công nhiều khi nó phải khoét cái dải, nó khó, nhiều khoét không kỹ cái nó bị tưa dải các bạn, cho nên là mình cứ lắp ở trong cái ở sau dải lót, thấy nó an toàn hơn cho mọi người.
Rồi sau khi lắp khoen xong mình sẽ may luôn cái lót nha. Lót thì mình sẽ may bắt đầu từ đầu này, thì các bạn sẽ xỏ cái kim may trước vô cho mình như thế này nè. Rồi bây giờ mình mới kẹp cố định phần vải lại ha. Khi mình may lót á, thì hạn chế á, mình đâm kim vào trên cái đường, những cái đường mũi bính này nha các bạn, những cái đường mình móc mũi đơn á, mình chỉ đâm kim nó nằm ở dưới cái phần thịt ở dưới thôi nha, phần viền ở dưới nè. Khi mình mà ráp cái sản phẩm á, nếu mà các bạn lỡ cái xỏ chỉ may vô trong cái đường móc của mình, thì khi ráp có thể mình sẽ làm đứt cái sợi chỉ ha. Như vậy thì có thể là sẽ bị bung cái lót ra. Cho nên các bạn chỉ may cái phần thịt ở phía dưới thôi, không được đâm kim lên những cái mũi này. Rồi tương tự như vậy các bạn may đến qua bên đây, xong rồi các bạn giấu cái sợi chỉ thừa đi nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn may lót ha. Mình nhắc lại một lần nữa là cái lót phần thân sau này mình cắt đi, còn cái lót thân trước nhớ là chừa dài lại cho mình nha. Tại bữa giờ có những bạn đang làm cái mẫu túi trống số 52 đó, các bạn quên, xong rồi các bạn cắt luôn cái phần thân dưới này, các bạn may rời phần đáy riêng thì nó sẽ bị không có đẹp. Tại vì mình còn phải giấu cặp dây kéo ở dưới cái phần lót đáy nữa, cho nên là cắt đi là tiêu luôn á. Mình canh coi hai bên nó đều nhau chưa ha, nó có lệch bên nào không thì các bạn điều chỉnh cho nó. Xong sau đó mình sẽ cắt xung quanh chừa khoảng 1 cm đường may nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ dùng cái kéo nhấp đó các bạn, mình sẽ cắt những cái góc cái này dư là cái phần lót ở phía trong nó bị nhô ra đó các bạn cắt bớt cho mình đi ha. Rồi mình sẽ, các bạn sẽ nhấp cho mình theo cái đường cong của dải á, tại nếu mình không nhấp á, thì nó sẽ khó để mình gấp lại ha. Mình sẽ nhấp như thế này, nó vừa mí với lại cái phần sợi thôi nha các bạn. Nếu như mình nó cần nhấp vô sâu á, thì mình mới sửa tiếp nha, để mới đầu vô mà các bạn cứ nhấp sâu vô ha, rồi một lát mình sửa không được nha. Mình vừa nhấp vừa mí như thế này thôi, cái tầm khoảng từ 8 ly tới 1 cm. Mấy cái chỗ nào mà nó ngang á, như cái phần này thì mình nhấp xa ra, không có cần nhấp nhỏ quá như thế này ha, mình có thể thưa ra đó, như đây đó, mình chừa khoảng cách như vậy
đến khi mà mình gấp cái sản phẩm vô mà mình thấy chỗ nào nó chưa được cong đều đạp á, thì mình sửa tiếp nha các bạn. Còn ở đây ngang thì mình sẽ không có cần nhấp đâu, mình nhấp cái phần góc này thôi. Rồi sau khi nhấp xong hết rồi nè, bây giờ thì mình sẽ gấp lại nha. Sau khi hoàn thiện cái phần gấp rồi á, thì cái phần may á, tương tự giống như là bên cái phần hông mình đã hướng dẫn các bạn ha. Theo mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp cái phần đáy với lại với cái phần thân nha. Các bạn sẽ đặt cái sợi dây của cái phần đáy á ra phía sau đi, để có gì mình ráp với các phần ở phía sau thôi ha. Tại vì cái này khi mà mình ráp ngang á, thì nó đã dướng cái sợi dây kéo rồi, cho nên mình nghĩ là không có cần dùng nhiều sợi để ráp á, cho nên là cái sợi này mình để phía sau ha. Rồi bây giờ các bạn đánh dấu 2 điểm cho mình. Chỗ mà 3 mũi đơn giờ cùng một chân á, thì mình sẽ đánh dấu với mũi ở giữa các bạn. Bên này cũng vậy luôn nha. Bên đây là ngay chân cái chỗ mà mình lấy cái sợi nè, cho nên mình sẽ không cần đánh dấu vô, mà mình sẽ đếm khoảng chừng 8 mũi á, cái mình đánh dấu một lần ha. Sợi dây này mình không biết là có ráp cái gì không, tại vì quá dài á, mình cắt bớt nha. Rồi bây giờ mình sẽ ráp mũi theo kiểu dòng xoắn ốc. Cái mũi len của mình nó đang, cái sợi len mình đang nằm ở trên này các bạn. Giờ mình vòng qua ha. Mình kỹ một chút thì mình vòng thêm một mũi nữa nha. Đó. Các mũi còn lại thì mình may bình thường à, chỉ một mũi thôi. Cái phần đáy này á, cái số mũi nó bằng với lại phần thân, cho nên là không có khó ha. Lát nữa đến ráp phần thân với phần hông nó mới hơi khó xíu. Ôi. Rồi, tương tự như vậy các bạn gấp đến đây. Rồi trước mắt thì mình sẽ, không biết nãy giờ mình làm mấy mũi thôi, làm thêm mũi nữa đi. Để cái sợi dây ở đây nha, mình sẽ không
không có dấu sự thừa, mình cứ để đây đi. Giờ thì mình sẽ đi cắt cái dải lót. Dải lót ban đầu thì các bạn để thẳng cho mình để thẳng để mình canh cái phần trên đó các bạn. Nó bây giờ đối với cái phần này là các bạn cũng sẽ cắt vòng tròn cho mình vậy nè, cắt tới đây nè. Mình sẽ cắt từ chỗ này ha. Cắt tới cái phần tròn này, các bạn cắt lên đây. Xong sau đó cái phần này nè, mình cũng sẽ cắt theo cái miếng này. Mình cũng chừa 1 cm đường may luôn ha. Rồi sau đó mình sẽ chỉnh lại một chút xíu nha. Tại vì khi mình để phẳng á, thì cái miếng lót nó nằm như vậy. Nhưng mà khi mà mình cong cái sản phẩm lên á, thì mình bắt buộc cái lót mình nó phải thẳng, chứ nó không có được dư á. Chứ nếu mình chừa như vậy á, sao mình thẳng lên thì nó sẽ bị dư thịt nha các bạn. Đó, các bạn thấy là để thẳng thì nó còn dư ít nè. Đó, nhưng mà khi mình cong lên á, thì cái này nó dư nhiều ra. Cong lên, đó, các bạn thấy không? Cái khoảng này dư ra nhiều nè. Cho nên là khi cắt cái phần ở dưới á, là mình phải dựa theo cái lúc mà mình gấp lên như thế này thành cái form túi như thế này nha. Bạn nào mình kỹ thì mình có thể dùng viết mực mình đánh dấu trước cho chắc ăn ha. Đây là cái góc từ đây ra, góc chéo ha, từ cái miệng dây kéo ở đây. Đó, đây là mình cắt ngay cái phần lót của phần thân nè. Còn cái góc này là lót của phần đáy. Trời đất. Nói chung là làm một tay nó hơi khó nha các bạn. Cái hông này nó thấy gì chứ nó khó nha. Làm không đúng là cái nó bị dẹo một bên á. Khi mà gấp vô á, thì mình sẽ cắt cái góc này nè. Để một lát mình làm mình sẽ cắt cho các bạn xem nha. Bên đây các bạn cắt cũng tương tự vậy luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ nhấp cái góc này nha các bạn. Mình coi lại cái góc cho nó chính xác đã nha. Đầu tiên thì các bạn cứ nhấp vòng vòng xung quanh cái hình tròn trước đi ha. Sau đó rồi đến cái phần góc, tại phần góc này mình thấy có cọng dây kéo nó nhô ra, nhiều khi nó không có chính xác á. Cái góc này mình nhấp á, để mình bẻ cái phần hông vô, bẻ phần đáy vô ha, với lại bẻ cái phần thân vô. Đó, nếu như phần này nó chưa có đủ sâu nè, cho nên là cái phần đáy mình bẻ vô chưa có hết được cái biên độ của nó. Mình phải nhấp sâu xíu, mà này mình nhấp hơi lỡ tay nè, đáng lẽ phải theo cái cọng dây kéo nó mới đẹp nè. Bây giờ làm lại ha, theo cái hướng dây kéo đi.
mình gấp vừa đủ sâu á, là cái miếng này là mình gấp vô á các bạn, thì mình sẽ thấy được cái đường mình móc, để một lát mình sẽ may vô ha. Còn cái này nó chưa đủ sâu thì mình chỉnh sửa chút xíu nữa nha. Đó, các bạn hãy chỉnh sửa thêm nha, mình hướng dẫn thì các bạn để các bạn biết cách làm thôi, chứ còn mà tỉ mỉ hơn thì không có hướng dẫn được. Còn về cái phần gấp vô để may vậy lót phần này á, thì cái này á là mình gấp vô nó phải ngoài cái cái sợi cước mình may chút xíu nha các bạn. Nó hơi ngoài chút xíu thôi, hoặc là ngang bằng luôn, nhưng mà nó không có quá lố ra ngoài nha. Tại vì nếu như mà các bạn may thì cái sợi chỉ mình nó không có vượt quá cái đường mũi móc này, tại nó vượt quá thì nó kỳ á. Cho nên các bạn gấp vô xong rồi mình may thử xem ok chưa, còn nếu như chưa được thì các bạn gấp sâu vô một chút xíu nữa cho mình ha. Khi may dải lót ở bên này thì các bạn sẽ làm khéo khéo giúp mình chút xíu, tại vì cái này là mặt tiền mà, không có để lộ cái sợi chỉ nó nằm ở phía trên dây kéo này nha. May cái phần này á, là mình sẽ may từ đây nè qua đến đây thì mình dừng ha, mình không có may hết nha các bạn, phải chừa cái phần đáy nó phải hở như thế này nè. Sau đó rồi mình khi nào mình gáp với cái phần hông xong á thì mình mới hướng dẫn các bạn tiếp nha, chứ giờ nói nhiều khi cũng không có hình dung được á. Rồi cái phần đáy này mình chỉ gấp để cho nó có cái nếp sẵn á, một lát khi mà mình may đến đây rồi thì mình ngưng á, sẵn nó có cái nếp, lúc mà mình làm nó sẽ dễ hơn nha các bạn. Về cái phần vải lót của phần thân trước nè, mình may đến đây là mình ngưng nha các bạn, để mình ráp cái phần dây kéo vô ha. Hôm trước mình không nhớ là bên nào nó dư hơn bên nào, bây giờ mình gắn đại vô. Nó vẫn chưa đều hai bên đó các bạn, cho nên mình phải xé ra mình làm lại. Rồi sau khi chỉnh sửa hai bên nó tương đối rồi các bạn, thì mình sẽ gắn hai cái đầu khóa hai bên vô ha. Cái này mình gắn nhiều quá nó bị tưa đầu. Rồi bây giờ thì mình sẽ dùng cước trong cố định cái phần dây kéo xuống
đáy túi nha các bạn. Ở đây mình dùng cước chập đôi. Ở đây mình may dọc may xuôi cho nó chắc cái phần dây kéo nha, cố định dây kéo lại. Sau khi may xong thì mình sẽ hướng dẫn các bạn kết cái phần dây cước này ha. Ở đây mình sẽ buộc nha, cắt cái sợi dây này ra làm hai rồi mình buộc. Buộc từ 3 đến 4 mối trở lên nha các bạn. Rồi, bên này mình cũng làm như vậy luôn. Rồi tiếp theo mình sẽ may cái lót của phần đáy túi nha. Phần lót này mình nên xếp theo cái nếp cũ mà mình đã làm trước đó các bạn. Tại bây giờ nó nếu mình căng nó quá thì nó sẽ hụt vô trong ha. Cái chỗ ngang dây kéo nè thì nó sẽ hơi khó may xíu á, thì mình sẽ may dần luôn nha các bạn. Kiểu một là mình có thể xuyên cái kim này qua bên cái sản phẩm luôn á, qua cái phần đáy luôn á.
Ở trên đây thì mình sẽ may khéo một chút xíu nha, mình đâm kim nó hơi xéo vậy nè. Thứ nhất là mình không có để sợi chỉ của mình á nằm lộn nhiều ở trên sản phẩm. Thứ hai là nó bị dướng dây kéo á các bạn, dướng cái đầu răng sắt này nè, thì mình không có đâm kim qua được. Này thì mình chỉ may 1-2 mũi ngay chân cái dây kéo thôi nha. Còn qua cái phần dây kéo rồi thì mình sẽ may theo kiểu dấu chỉ á. Để các bạn thấy mình đâm qua 1-2 mũi nó hơi thưa ha. Cái này thì mình phải chịu thôi, chứ mình không thể nào mà may nó đẹp được giống như là những cái phần khác. Rồi bắt đầu từ đây này các bạn có thể mình luồn kim mình may theo kiểu dấu chỉ à. Rồi tương tự gì các bạn may qua đến bên đây. Ở bên này các bạn cũng làm tương tự vậy luôn ha. Mình phải đâm kim ngang cái phần dây kéo này rồi. Cũng dài mũi giống như vậy. Mình làm càng khéo được thì càng tốt nha các bạn. May lót xong rồi các bạn ơi. Bây giờ thì mình sẽ may ráp túi nha. Bây giờ thì mình sẽ ráp cái sợi dây này thì nó thừa nè. Cái sợi nào mà gần với cái phần này nè các bạn, thì các bạn lấy các bạn ráp cho mình luôn ha. Còn cái nào mà nó dư ra thì cứ để đó thôi. Như hai sợi này thì mình so bên nào ngắn thì mình sẽ ráp phần ngắn này. Kim khâu mà để ráp cho nó dễ thì các bạn có thể bẻ uốn nó như thế này. Mình dùng tay mình bẻ cong này. Một khi bẻ cong rồi thì để theo thì nó hơi khó nha các bạn. Thì cái này để ráp thì nó sẽ ok hơn á. Cái này thì các bạn dùng cái kim băng các bạn đếm mũi trước cho hai cái nó song song với nhau đi, rồi mình hãy ráp nha. Mũi ở giữa thì mình sẽ ráp với cái mũi ở giữa ha. Mình ở đây mũi giữa này mình ráp với cái mũi số này 13 hay 14 gì mình không chắc nữa. Nói chung là số mũi nó bằng nhau cho nên là các bạn ráp nó cũng dễ thôi à. Đó, mình làm thêm cái vòng cuối nữa nha các bạn.
Thường là mình thấy ở đây nó sẽ dư 3 mũi nè, 1 2 3 ha. Rồi mình để ở đây, hoặc là mình có thể là mình thôi bây giờ mình hướng dẫn các bạn giấu sợi thừa này luôn nha. Kéo ship vô một cái, các bạn luồn theo những cái dòng mà mình đã ráp á. Rồi tiếp theo các bạn ráp cái phần đáy nha, đáy vô trong cái thân sau nè. Thì phần đáy là mình đã hướng dẫn rồi, giống như tương tự bên này thôi. Ráp xong phần đáy thì các bạn có thể dùng cái sợi dây này các bạn ráp luôn phần bên đây cho mình nè. Sau đó mình mới dùng cái sợi trên phần thân này mình mới ráp cái vòng tròn này ha. Mình quên nhiều khi cái này thì nó đã ráp rồi á, nhiều khi các bạn không biết cách ráp ha. Ví dụ như ở đây là hai cái mũi này, hai cái mũi giữa mình đã ráp với nhau rồi ha. Thì một lát là mình cũng vẫn sẽ ráp cái mũi giữa này vô trong hai cái mũi giữa bên đây. Thì các bạn sẽ đánh dấu từ cái mũi bìa cho mình ha, cái số mũi sao cho nó khớp nhau ở giữa cái phần đáy là được nha các bạn. Ví dụ như là cái mũi này là mũi giữa của phần thân sau, thì các bạn móc vô cái mũi giữa cái bên này ở phía trong ha. Ở bên này chưa có ráp thì mình sẽ gắn hai cái mũi giữa với nhau. Trời, cái túi nó nặng ông nội ơi. Rồi rớt ra luôn, dục hết. Mình làm cho các bạn biết thôi ha. Rồi bây giờ là cái sợi này đang ở bên mũi giữa của cái phần hông nè, thì các bạn sẽ xỏ vô mũi giữa của phần thân cho mình, xỏ qua. Rồi bây giờ các bạn xỏ tiếp cái mũi giữa của phần thân là các bạn xỏ qua cái mũi giữa bên phần đáy nha. Cái mũi mà mình đã may trước đó với lại cái phần hông á, không biết cái mũi nào luôn. Xỏ thêm một lần nữa cho mình. Ôi, nó căng thế nhỉ. Rồi mình cố định những cái mũi ở trung tâm với nhau rồi, thì bây giờ những cái mũi này thì các bạn cứ đếm hai bên cho nó song song với nhau rồi mình gáp nha. Rồi mình đã may qua đến bên đây rồi ha. Bây giờ mình sẽ dùng tiếp cái sợi này để may phần còn lại nè.
Rồi, mình đang ở cái mũi ở giữa phải không? Bây giờ thì mình sẽ may luôn cái mũi ở giữa bên này. Rồi các bạn may qua đến bên đây là sau đó rồi mình mới giấu cái sợi thừa đi ha. Rồi đến cái phần cuối cùng này các bạn, thì bây giờ mình sẽ canh cái phần ở giữa của phần thân sau nè, mình canh với lại phần ở giữa của phần hông, mình dùng cái kim băng mình cố định ha, mình cố định từng khớp nhỏ đó, để khi mà mình ráp tới đâu á thì cái số mũi bên phần thân nó dư á, thì mình sẽ xử lý tới đó luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp nha. Cái này thì nó cũng y như mấy cái phần trước thôi, nhưng mà có cái là cái phần bên thân á, mình móc hơi nhiều mũi á các bạn, thì nó sẽ không có khớp số mũi với bên phần hông. Như vậy khi mà mình gặp những cái mũi dư đó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý ha. Cái sợi dây này hơi dài, chắc mình cắt bớt. Thường là bên phần thân nó sẽ dư tầm từ 1 tới 3 mũi á các bạn, mỗi một cái khoảng như vậy á. Thì ví dụ như mình đang ráp cái mũi cũ, nhưng mà cái mũi cũ mình thấy nó gần bằng với mũi mới ha, cái thì mình sẽ chọt cái kim bên mũi cũ bên phần hông nè, với lại một mũi mới bên phần thân luôn. Như vậy là mình đã bớt đi một cái mũi dư rồi ha. Đó, tương tự như vậy, khi mà một khoảng như vậy đó các bạn chia ra những cái mũi dư ra, thì các bạn làm như vậy cho mình ha. Lấy cái mũi dư bên này các bạn may với lại cái mũi cũ của bên phần hông. Tương tự vậy các bạn ráp vòng tròn rồi các bạn giấu cái sợi thừa nha.